Hello kids, welcome back to my English channel. Now let's review your previous lessons. Chào các bạn nhỏ nhé, chào mừng các bạn quay trở lại với lớp học của cô. Bây giờ cô giáo sẽ giúp các bạn ôn tập lại nội dung bài trước. Animals, với chủ đề animals, động vật. Animals, đối với chủ đề này thì chúng ta đã học mẫu câu đó là What animal is it? What animal is it? What animal is it? Và cách trả lời cho câu hỏi này chúng ta sẽ bắt đầu bằng it is a, sau đó đến tên cái con vật mà chúng ta nhìn thấy, được chưa? It is a monkey. Monkey, monkey. Snake, snake. A green snake, a green snake. Duck, duck, duck. An orange duck, an orange duck. Chicken, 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 chicken. Goat, goat, goat. Orange, orange. What color is it? It is orange. What color is it? It is brown, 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 brown. What animal is it? Bird, bird, bird. It is a bird. Okay, now let's listen and repeat and practice. Bây giờ các bạn nghe nhắc lại theo cô, sau đó tự các bạn luyện tập nhé. Hello, what is your name? Hi, my name is Linda. How old are you? I am 8. What animal is it? It is a monkey. It is a monkey. Ta cùng xuống bài âm ạ. Phần letter ạ. Letter I, sound E. E, insect. E, ink. E, ink pot. Ink. This is an insect. E, insect. This is an insect. E. Insect. Insect là con côn trùng đúng không ạ? Ta cùng nhau chuyển sang ôn tập letter J. Letter J, sound J, jump, juice. Jump, juice. Everybody jump, jump. Everybody jump, everybody jump, jump. Everybody jump, jump. Juice. Ok, các bạn lắng nghe kỹ video, sau đó các bạn luyện tập nha. Goodbye.